Chương trình ca nhạc và dạ vũ một show duy nhất. Nhóm Ngọc Trong Tim kết hợp với các nghệ sĩ tài danh của trung tâm Asia xuất hiện tại San Diego. Mới lạ, độc đáo, sáng tạo và vui nhộn. Thanh Hằng, Thanh Hà, đôi song ca tí hon trẻ mãi không già. Phương Dung, ca sĩ diễn viên điện ảnh. Phước Bến Tre, ngọt ngào quê hương. Nguyễn Đức Đạt, phù thủy guitar. Johnny Tuấn, giọng hát V-Star. Vít Ngọc, giọng nói ngọt ngào và trữ tình. Cùng với hài kịch và chương trình dạ vũ Đan Nguyên, Quốc Khanh, Thiên Kim, Hoàng Thục Linh, Lâm Thúy Vân, Hồng Diễm, Đan Phương, Hữu Tình, Thành Lễ, Bé Triệu Vi. Chương trình đặc biệt này chắc chắn sẽ đem lại cho quý khán giả San Diego thích thú và ấm áp tình người.